today I'll show you all that the preparation is going on for the tomorrow programs. You can see my students are so much excited, and these are the cooks and they are enjoying by looking at my children how do they made, they pump it. You can see them. They look so beautiful. You see some of them, and some of them were outside. They are preparing with some of my stuff for tomorrow's programs. Hello, chồng hay cục đó. Chồng nó mày mới không sát này. Này cái con rago gì? Con rago thì chồng bên lòng khát gì là ha? Chỉ để số đây là xích là chỉ hàng này là phải mấy yếu. Dịp. Ông ta chỉ miss tụi lung này dùng rồi. Đi xa trôi tụi này Ngồi chân lên hay là tại sao lấy? Ngồi cho tụi lên.